Hello anh em, hôm nay mình giới thiệu anh em bộ sản phẩm bên mình setup bộ sửa chữa điện 12 chi tiết, gồm có một hộp đồ nghề, đây, xách tay bên mình gia công, bộ đồ nghề HTA 12, bên trong có một miếng mút cao su. Đây là cái hộp để đựng, và đây là bộ 12 chi tiết. Trước tiên mình xin giới thiệu với các bạn đầu tiên là cái bút cắt điện của hãng Anex, mã là No 2036L. Các bạn nhìn rất là nhẹ, hàng sản xuất 100% tại Nhật. Cây tiếp theo mình giới thiệu với các bạn là tô vít cách điện 1000V. Cái này bình thường anh em bên sửa chữa điện công trình là xài nhiều, này là có thể sửa chữa điện sóng được. 1000V, đầu thân là phi 6, đầu 3 ke cộng 2, mã sản phẩm là 7900-2 x 150, thương hiệu Anex. Chiều dài là 150 nhé. Cây tiếp theo mình giới thiệu với anh em là tô vít dẹp, là tô vít hay còn gọi là tô vít hai cạnh, chiều 6 x 150, phi 6, 7900 chiều 6 x 150, thương hiệu Anex. Cách điện 1000V. Sản phẩm thứ tư mình giới thiệu với anh em, đây là kìm 2 lỗ hay là kìm K6, sản phẩm của thương hiệu King TTC, FBL gặp 200/200, là này dùng để vặn ốc này, trong mấy cái hộp tủ điện, bảng điện này, thì thường có một số vài con bu lông, có thể dùng cái này để vặn cũng được. Đó là tùy anh em trong cái mục đích sử dụng. FBL/200 là Sunora. Rồi, món thứ 5 mình giới thiệu với anh em, đây là kìm nhọn RP200, thương hiệu Sunora King TTC, chiều dài là 200, chiều dài đây là 200, kìm nhọn. Bộ thứ 6 mình giới thiệu với anh em, đây là kìm điện TP175 King TTC, có lỗ rút dây, chiều dài là 75. Bộ thứ 7 là mình giới thiệu với anh em là kìm cắt CN175N, thương hiệu Sunora King TTC, cắt sắt, cắt thép, cắt inox đều được anh em nhé. CN175 thương hiệu Sunora. Bộ thứ 8 mình giới thiệu với anh em, đây là kìm cắt cáp, cắt được dây cáp 22, FCA/22 Sunora King TTC, hàng chuẩn, bao đẹp, bao tép, bao bền luôn.
Món thứ 9 muốn giới thiệu với anh em đây là kìm lobster hiệu tôm hùm UM30, thương hiệu lobster. Độ mở là con ốc 30 này, bạn là con ốc 30 anh em nhé. Hàng mới 100%. Thiết kế rất nhẹ, nhỏ gọn. UM30, thương hiệu lobster. Rồi, bộ thứ 10, cây thứ 10 mình giới thiệu với anh em đây là kìm tuốt dây đa năng tự động TWS-A Tsunora. Khả năng tuốt dây được là dây 2mm. Đó. Có thang đo này. Đây, thang đo anh em đo tuốt bao nhiêu thì kéo cái này ra. Đây. Lưỡi cắt này. Lưỡi cắt 2 ly. Cây thứ 11 là mình giới thiệu anh em kìm tuốt dây đa năng vừa tuốt này. Đây là lưỡi cắt này, đây là bấm cốt dẹp này, đây là bấm cốt nhỏ này. Đây là tuốt dây, tuốt được dây 5.5, và chỗ này là dùng để cắt bu lông này, từ M2.6 cho đến M5. Đó, trường hợp anh em mà xài một con ốc nó dài quá thì dùng cái này cắt cũng được. AP06 Tsunora. Rồi, cây thứ 12 mình giới thiệu với anh em đây là cây kìm bấm cốt, từ cốt 2 cho đến cốt 8, TB8 Tsunora. Đó. Anh em nào có nhu cầu thì cứ liên hệ với mình. Bộ này mình đang bán trên hệ thống website tooljapan.net là 5.425.000, bao VAT, bao ship cho anh em nhé. Bao ship toàn quốc. Rất mong nhận được sự ủng hộ của anh em, like, chia sẻ, đăng ký video. Xin chào anh em, hẹn gặp anh em vào chương trình video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.